Này sẽ bán slime nhé. Và loại đầu tiên của hôm nay đó chính là matcha khổng lồ. Đây nó rất là khổng nha, rất là to luôn. Rồi ok, bây giờ sẽ để lại. Còn đây là slime bộ kit hôm qua mình mới làm được và mình đã đặt được tên cho nó, đó chính là hồ nước có băng. Tên nó hơi kỳ một xíu, các bạn thông cảm cho mình nhé. Đây, hồ nước có băng nha, nó hơi dính một xíu. Các bạn có, bởi vì khi mua thì các bạn sẽ kèm được một ít borax hoặc là dung dịch nhé, các bạn cứ an tâm ha. Mình sẽ để vài ngày nữa để cho slime nó hiệu quả hơn nhé. Nói chung là đẹp hơn đấy. Lúc mới làm ban đầu thì đẹp lắm, bởi vì bây giờ đợi tới sáng á, trời lạnh nên là nó hơi bị đóng một xíu. Mình sẽ để cho nó chỗ ấm. À các bạn, mình có bán bột nhũ nữa nha, mình bán bột nhũ ngọc trai nha. Có bán luôn bột nhũ ngọc trai, mình có bán nha. Hiện tại shop đang còn 2 bịch. Tiếp theo mình có cho các bạn đó chính là slime. Sao cứng như vậy? Đây là slime loại nhỏ ha, giống hồi nãy luôn. Đây là hồ nước có băng, còn cái này là hồ nước có tuyết. Tuy nhiên slime thì mình không có bỏ tuyết vào ha. Rất là mịn luôn các bạn. Còn đây là sô-cô-la nóng chảy nước. Bởi vì cái màu thì cực kỳ giống màu sô-cô-la luôn rồi, khỏi nói rồi ha. Và nó đặc biệt không thơm mùi sô-cô-la nha các bạn. Ok, xin lỗi các bạn vì hồi nãy mẹ mình gọi ha. Sô-cô-la nóng chảy nước chứ. Đấy nha. Slime này rất đặc biệt luôn. Gì trên cloud slime. Vì thực chất nó là một loại cloud slime đó các bạn. Còn đây là slime tuyết băng tan chảy. Và mình không có lấy từ cái kit nha. Các bạn thấy hai màu giống nhau không? Không hề giống. Cái này thì mình cho màu kim tuyến màu xanh dương vào để làm tuyết. Còn cái slime màu xanh nhạt như thế này mình cho màu xanh ở trong màu thực phẩm vào á, nó mới ra được cái màu này đấy. Và bây giờ sẽ nói luôn là shop có bán cái bột nhũ nữa nha. Shop mình có bán bột nhũ. Hiện tại shop đang có bột nhũ ngọc trai và đang có 2 cái bịch bột nhũ ngọc trai ha. Chân các bạn hút lẹ giùm mình. Này nó rất là dẻo luôn. Nó dẻo luôn. Rất là bóng và rất là mịn luôn. Nó cũng dạng là một chất lỏng đấy, nhưng mà nó không có dính. Đây nha. Chơi rất là thích luôn các bạn. Slime rất là mềm, rất là mịn và cũng bóng. Hũ như thế này thì là hũ đó thì chưa có biết. Hũ này chưa có đặt tên. Không, Ngọc đặt rồi, matcha khổng lồ. Đúng không? Matcha hả? Matcha khổng lồ. Matcha có nhiều bạn mua. Có mấy người ta mua nói là slime màu xanh lá khổng lồ ha. Chưa đặt tên được thì gọi tạm thời vậy ha. Đây là mình đặt là xanh lá khổng lồ, bởi vì chưa đặt tên được. Nếu các bạn kia mua các bạn cứ gọi là xanh lá khổng lồ ha.
ok và rất là thích slime này luôn, rất là mê đấy, vì nó rất là đã luôn các bạn. Rất là bóng và cực kỳ clicky. Nó không có clicky cho lắm bởi vì nó không phải là loại trong. Nếu nó là loại trong thì nó sẽ clicky lâu rồi. Bởi vì slime trong không có màu á, có màu vô thì nó đục cho nên là nó không có trong, nó không có clicky được. Còn lúc mà rồi các bạn giọng mình hơi khàn. Lúc mà làm slime trong á, nó không có màu á, màu trong á, đấy thì tiếng kêu thì miễn chơi luôn, cực kỳ clicky luôn. Đây nha. Rồi ok, clip của mình đến đây kết thúc rồi nha. Các bạn xem xong video nhớ like mình cho mình nha. Để mình cho các bạn xem coi bột nhũ ngọc trai nó như thế nào ha. 18.000 một bịch nha. Rồi bye bye mọi người.